Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 5, ngày 1 tháng 8 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 9, 3, 5, 2, 4, 4, 9, 1. Giải 6, các vé tận cùng mang số 0, 5, 2, 2, 4, 5, 1, 1, 9. Giải 5, các vé tận cùng mang số 8951, 0279, 3596, 4835, 7383, 2290. Giải 4, các vé tận cùng mang số 6972, 8496, 7672, 3166. Giải 3, các vé tận cùng mang số 04532, 35135, 86589, 01612, 13404, 49646. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 56434, 46732. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 9952A. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 9825A. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 6QE, 7QE, 8QE, 9QE, 11QE, 12QE, 16QE, 20QE.